Khoản credit này giúp giảm trực tiếp tiền thuế mà bạn phải đóng và thậm chí bạn còn có thể được refund nếu như đủ điều kiện. Xin chào mọi người. Như mọi người đã biết, việc học college hay học thêm một kỹ năng nghề nghiệp mới rất là tốn kém chi phí. Vì vậy, IRS cho phép claim hai khoản Education Credit giúp giảm gánh nặng về mặt tài chính cho người học. Đó là American Opportunity Tax Credit và Lifetime Learning Credit. Hai khoản credit này giúp giảm trực tiếp tiền thuế mà bạn phải đóng và thậm chí bạn còn có thể được refund nếu như đủ điều kiện. Trong video ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu cụ thể AOTC và LLC hoạt động ra sao, đối tượng được nhận như thế nào và hai khoản credit này khác nhau ở điểm nào nhé. Đầu tiên, chúng ta hãy tìm hiểu về AOTC. Khoản credit này thường dành cho những người đang học 4 năm đầu tiên của college và được nhận tối đa 4 lần. Mục đích của nó là hỗ trợ chi phí học tập và giảm bớt áp lực tài chính cho người học. IOTC cho phép bạn claim tối đa 2.500 đô một năm cho mỗi học viên nếu như đủ điều kiện. Và đặc biệt nếu sau khi trừ hết tax liability mà vẫn còn dư, thì bạn vẫn có thể được refund tối đa 1.000 đô. IOTC áp dụng cho các chi phí học tập quan trọng như học phí, textbook, dụng cụ học tập mà trường yêu cầu. Tuy nhiên, nếu một phần chi phí đã được học bổng chi trả, thì bạn sẽ không thể nhận credit cho khoản đó nữa. Ngoài ra, để đủ điều kiện nhận AOTC, người học phải tham gia khóa học ít nhất HAPSAM trong một học kỳ và không có tiền sử dụng các chất gây nghiện. Ví dụ như An 20 tuổi, đang học năm 2 đại học và chi khoảng 10.000 đô cho học phí và sách vở đã trừ học bổng. Khi khai thuế, An có thể nhận 2.500 đô tiền AOTC và trong trường hợp An đã trừ hết tiền thuế phải đóng mà vẫn còn dư credit thì IRS sẽ refund tối đa 1.000 đô cho An. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về LLC. Khác với IOTC chỉ áp dụng cho 4 năm đầu college, thì LLC có thể áp dụng cho bất kỳ khóa học nào sau bậc trung học, chẳng hạn như đại học, cao học, học nghề hay là học thêm nâng cao kỹ năng. Đối với LLC, bạn sẽ được claim 20% của chi phí học tập nếu đủ điều kiện và tối đa 2.000 đô cho mỗi hồ sơ thuế. Điểm khác biệt so với IOTC là LLC sẽ không được refund về nếu như bạn không nợ thuế. Tuy nhiên, ưu điểm của LLC đó chính là credit này không giới hạn số năm được nhận, miễn là bạn đang theo học cơ sở đào tạo được IRS công nhận. Ví dụ như chị Lan 40 tuổi, đang làm kế toán tại một công ty và muốn học thêm một khóa kế toán nâng cao để phục vụ cho công việc. Chị đóng 5.000 đô học phí trong năm và khi khai thuế, chị có thể giảm được 1.000 đô tiền thuế, tức là 20% của 5.000 đô nhờ vào LLC. Tóm lại, nếu như bạn đang theo học 4 năm đầu của college thì AOTC là lựa chọn tối ưu nhất vì nó có thể refund lại một phần. Còn nếu bạn là người đi làm, muốn học thêm, nâng cao trình độ hoặc học sau bậc đại học thì LLC sẽ phù hợp vì tính linh hoạt và không giới hạn số lần nhận. Nhưng lưu ý là bạn không thể claim cả hai khoản credit này cho cùng một năm thuế. Vì vậy, hãy xem xét tình hình học tập và thu nhập của bạn để chọn loại credit phù hợp nhất nhé. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên like video, share cho bạn bè và theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật thêm nhiều kiến thức thuế khác nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video.